Phát Huy xin mến chào các chú anh chị và các bạn. À, trên tay Phát Huy đang cầm có tờ báo các anh chị. Tờ báo này thì cũng đã ra cách đây 2 ngày rồi. Thì phải săn cho mình được cái tờ báo này để biết được rằng là nó rất là nhiều cái cần phải biết. Ở đây là tờ báo này các anh chị, chắc các cô chú anh chị cũng đã đọc rồi. Tờ báo Tuổi Trẻ Đời Sống. Hôm trước Phát cũng có nói nhưng mà sợ là nói mà kêu không có bằng chứng, đúng không? Bây giờ có rồi, đây bằng chứng này. Đây nha. Đây. Tờ báo là Tuổi Trẻ Đời Sống là các anh chị ha. Rồi, đây ha. Rồi. Thì mình bàn tí xíu về vấn đề là quá giỏi các anh chị. Bây giờ mình thấy rằng là nói có rất nhiều cách để mà bàn. Thì hôm nay mình bàn về vấn đề là tại sao một cái người mà như vậy gọi là gì, ở thời kỳ thời điểm 4.0 thì mọi người nó làm vã mật cũng chưa chắc là có tiền nhiều như vậy. Trong khi đó thì cách đây 2 năm cụ đã làm kinh tế rất tốt ha. Cụ làm kinh tế rất tốt đến nỗi mà đối với cụ là 6 tỷ mấy mà bị công ty Oceanmart gì đó nó lừa cho một cái bình thường 2006 các anh chị. Việc mà mất vài tỷ đồng là chuyện rất bình thường. Quá hay, quá giỏi các anh chị. Bây giờ vậy nè, cái chỗ mà lúc trước á, mà gọi là gì, trại trẻ mồ côi Thánh Đức á, cái chỗ đó các anh chị mình tới rồi thì nó hoang lắm, nó không còn giống như lúc trước nữa. Thì rõ ràng khi mà nhưng mà chỗ đó bây giờ không có phát triển gì hết các anh chị, không có phát triển gì hết, không còn nữa các anh chị, vẫn để nguyên cái mảnh đất đó vậy. Bây giờ cũng không ai dám làm hết chỗ đó, vì chỗ đó nghe đồn là có cái ao cá mà tối ra ao là có chuyện liền. Ai đi qua chỗ đó, lúc trước cái mảnh đất đó có ao cá mà giờ cũng nhìn vô thì cũng không thấy nữa, nhưng mà cứ chiều tối là không biết có không đố mà người dân ở nói là đố mà dám ra ở chỗ đó các anh chị. Dù ở đó rất lâu rồi nhưng mà đố mà dám ra đó. Giờ nó cũng hoang rồi, nó đâu có, cũng đỡ trống như vậy, nhưng mà ít khi người ta đến lắm. Thì rõ ràng nếu mà về bất động sản thì phải nói rằng là khiếp ha. Mình không biết nói như thế nào. Giờ mình sẽ thấy là 3 cái điều mà quá tài của, hay gọi là từ trùm cuối các anh chị. Trùm cuối có nghĩa là theo mình biết thì gọi là ở trong đó có nhiều ông trùm, mỗi người một mảng các anh chị. Ông trùm cuối là cái ông mà điều khiển các trùm khác, đúng không? Thì phải nói rằng rất là giỏi. Mình bỏ các cái mặt, mình nói đây là không tính tới cái chuyện mà mặt đạo đức nha các anh chị. Mình chỉ nói tới việc là làm sao có tiền mình làm sao có tiền mà làm một mà có 10, hay làm như thế nào đó để có tiền. Thì mình chỉ bàn tới cái góc độ đó để mình nói rằng là thực sự là quá giỏi các anh chị. Có những cái mà làm không được, người ta làm không được thì trong cuối những người ở đây làm được các anh chị. Chẳng hạn như là ở chỗ thì về nguyên tắc về nguyên tắc là nếu mà một cái nơi mà chỉ có để mà gọi là cái từ mà mọi người hay gọi đó là chỗ tu á các anh chị.
Chào Nguyễn Kim nhé. Chỗ tu á các anh chị, thì phải nói rằng là nơi này quá siêu. Hình ảnh mà cho thấy á, các anh chị cũng đã thấy rồi đó. Hai ông Phật, Phật chết thì ở trên cao, Phật sống thì ngồi dưới đất. Người thì lạy Phật sống chứ không lạy Phật chết. Ai làm được các anh chị? Mặc dù chưa qua về lịch sử thì chưa có một cái giới hạn nào cho thấy rằng là, một sổ sách nào ghi nhận cho thấy rằng là ông trùm cuối ông trùm cuối đã tu ở một chùa nào đó, hay là đã ở một cái nơi nào đó mà có, nói chung là có học đạo chân tu, không thấy. Chào Hữu Hoàng Trinh nhé. Nhưng mà lại có tín đồ sái lạy Phật, các anh chị thấy rồi đó. Phật ngồi dưới, Phật ngồi trên. Người thì lạy Phật sống, Phật chết không thể lạy. Phật tượng, nói Phật chết thì không, dùng từ nó không đúng, mà gọi là tự Phật tượng. Tượng Phật thì không thể lạy, mà người tượng thì lại các anh chị. Ai làm được? Mình cho tới bây giờ mình thấy là hiếm có ai mà làm vậy được các anh chị. Rồi tiếp tục có người lại cho rằng là sẽ có một cuốn kinh về Phật pháp sẽ ra đời, và cuốn kinh này là sẽ gọi là nó sẽ có sức mạnh nên nó lan tỏa lên toàn thế giới để học, và chỉ cần tu theo ba điều thôi các anh chị. Cũng như mà cái lúc mà quy y cụ quy y cho cho các chị em đó, không hiểu tại sao lại là làm lễ quy y mà tăng, nó từ tăng bỏ trong ngạn các anh chị, tăng lại đi làm quy y cho ni. Cũng không hiểu luôn, khó quá. Tăng đi làm quy y cho ni. Ai làm được các anh chị? Không ai làm được hết, chỉ có cụ mới làm được thôi. Vậy không phải là quá giỏi các anh chị. Còn làm kinh tế, rồi xét về mặt kinh tế các anh chị ha, coi thử có thấy cụ bán buôn đồ gì không các anh chị? Hoàn toàn không luôn các anh chị, không có bán buôn gì hết. Thời xưa thì nghe có làm ao cá, nhưng mà dường như là một cách để mà đấy, chứ không thể nào mà, nếu mà làm ao cá mà giàu như vậy thì có 2-3 cái ao chỉ để mua thức ăn thì không thấy, mà thấy nghe là các bé ra chợ phải xin đầu cá để về làm thức ăn cho cá đó, thì không biết làm sao mà có tiền để đến nỗi mà năm 2006 lại tự khai các anh chị. Đã nghe bị người ta lừa, xong người ta lấy tiền xong rồi mới khai. Vậy thì đã không thấy làm gì. Chào Ngọc Nguyên nhé, không thấy làm gì mà lại có người đưa tiền. Không thấy bán buôn gì hết mà lại có tiền tỷ trong tay. Ai làm được như cụ các anh chị? Không ai làm được hết. Vậy thì quá giỏi. Rồi trong thời kỳ 4.0 các anh chị, 4.0 cũng như vậy, cũng với cái nhà tan rách nát, nhìn không dám ở mà tiền, anh chị thấy không đó, chỉ cần một sự thách đố thôi là đem bạc tỷ ra cho. Nếu ai chứng minh được là tôi có gì đó ABCDE gì đó, tôi cho 1 tỷ, tôi cho 1 tỷ.
một sự thách đố, đúng không? Thường người ta sẽ thách khi mà người ta có tiền các anh chị, bởi vì cái này là cái mà đưa lên dư luận, chứ không phải là chỉ nói miệng suông thôi. Cho nên, và đương nhiên thời này là thời 4.0, người biết là cái này mình nói một cái là có vài trăm ngàn người xem liền đó. Vậy cho nên không thể nào nói rằng là nói đùa được các anh chị. Đây là một lời thách thức có mang tính chất cá độ, có mang tính chất đàng hoàng đó. Và đương nhiên cái tính chất mà cá ở đây á, là bằng tiền bạc luôn các anh chị, mà không phải mệnh giá nó thấp đâu, không phải ổ bánh mì đâu ăn sáng đâu, không phải một củ, nói như kiểu dân chơi là có ăn củ đâu các anh chị, mà không biết là tới nghìn củ các anh chị. Rồi chào Hiền Mai nha, chào Mimi, ok. Rồi rõ ràng anh chị thấy nghìn củ mà cho là một cái lời là chỉ cần chứng minh thôi, nói là vợ thôi là vậy làm gì có tiền vậy ta. Trong khi đó là vô tới cái nhà là các anh chị không dám ở luôn, nói thật một câu. Ngay cả cái lúc mà mình đã tới á, là năm 2019 á, nhìn cái nhà là sợ luôn các anh chị. Rồi các anh chị thấy hình ảnh nào đó, các bé chơi đùa toàn là sau lưng là toàn tấm ấy không đó, tấm đanh không đó. Rồi ngủ thì ngủ dưới sàn, các bé ngủ dưới sàn các anh chị. Thì thách thức danh hài được về 300-400 triệu đó, nhưng mà 2 mùa chứ bộ, đúng không? Vậy mà các bé không có nổi một cái giường để nằm xếp lớp như cá mồi dưới đất. Không hiểu vì sao luôn. Coi thì coi cái tivi Đài Bắc bán không tới, cái thời Đài Bắc bán không tới, nhưng là có cả tỷ, trao lời thách thức. Rồi chưa bao giờ mở miệng nói tiếng xin. Và đương nhiên các anh chị mà thấy được á, những người trong ở Bồng Gia Lai này nè, Bồng Gia Lai chứ không phải Bồng Lai Gia đâu nha các anh chị. Bồng Gia Lai này nè là đi làm bằng mồ hôi sôi nước mắt, bằng giọt mồ hôi của mình cũng chưa bao giờ thấy. Nhưng không hiểu gì sao mà tiền là rủng rỉnh đến mức vậy. Thì bài học làm kinh tế ở đây quá tuyệt vời các anh chị, quá tuyệt vời, quá khen. Không làm mà tự nhiên tiền nó có, phải nên bí kíp ai cũng muốn học. Nói thiệt chứ chỉ cần mà cụ mà mở lớp là học làm kinh tế thời 4.0 là em sẽ đăng ký ngay lập tức liền các anh chị, ngay và luôn các anh chị, để học làm sao mình giờ ngồi không có cái nghề gì trong tay hết mà lại có tiền tỷ, quá tuyệt sướng luôn, thiệt đó chứ. Có ai giỏi bằng cụ không? Không ai giỏi bằng hết, hướng cầu luôn. Bây giờ mà chỉ cần mà cụ cố gắng hy sinh, thay vì truyền Phật truyền đạo thì mở ra cái lớp là làm kinh tế thời buổi 4.0, dạy cho các cháu thì quá tuyệt vời luôn. Mình là người đăng ký xin học đầu tiên luôn các anh chị. Làm cái nào mà nó nhàn sướng, không làm gì hết, tiền nó cứ rớt đùa vô vậy, rớt vô túi vậy. Còn ấy đúng không? Rồi, quá giỏi, thực sự là quá giỏi. Chỉ cần nêu ra một chút xíu thôi mình mới thấy rằng là hiện tại không ai làm được hết các anh chị. Vậy mà những người ở trong Bồng Lai Gia, nhất là trùm cuối làm được, vậy thì mình phải ca ngợi thôi, mình phải khen thôi, mình phải học hỏi. Trời, cụ giấu bí kíp chứ cụ mà chỉ là mình học xung phong học liền các anh chị. Có
các ai mà không muốn học cái chiêu này các anh chị, nghề ngỗng không có mà lại có tiền, các anh chị thấy không, chữa bệnh cũng không ha. Thường thường những người đi tu á, họ đi cúng rồi đi ấy đồ để kiếm tiền, đúng không? Đây cũng không thấy đi cúng luôn, đúng không? Rồi nói thì kêu là kêu tu, đúng không? Tu tại gia, nhưng mà nếu đi tu không phải làm cái nghề gì đó để có sống đó, tự nhiên mà đâu phải một miệng ăn đâu các anh chị, mười mấy miệng ăn luôn, vậy mà không có nghề ngỗng gì, vậy mà có tiền. Phải nói là bây giờ phải là, chắc là những anh em mà thời 4.0 là phải viết đơn kiến nghị cụ phải để lại một cái bí kíp nào đó để cho chúng ta học cho nhàn bớt, chứ bây giờ khổ quá rồi, làm vá mồ hôi chưa chắc gì đã có được tiền ngon. Đó. Cho nên là mình nghĩ rằng nếu anh em nào mà cũng đang xem livestream này nè, nếu muốn học thì cùng với mình kiến nghị đi, kiến nghị cùng với mình kiến nghị đi, kiến nghị viết cái đơn kiến nghị cụ phải để lại, chứ chứ không thì nó thất truyền mất tiêu, đúng không? Nó thất truyền mất, mình phải thay vì để lại kinh sách cho con cháu nó đọc thì thôi, để lại tuyệt chiêu làm kinh tế trong thời kỳ 4.0. Chẳng hạn như là cái kênh đó, kênh YouTube đó các anh chị thấy không, người ta kênh YouTube mà chỉ cần có trẻ em là vàng tiền hết các anh chị, không thôi là đánh sập tiêu kênh đó. Nó thật một câu như vậy. Đến nỗi mà rất có nhiều anh chị làm về trẻ em, làm về kênh YouTube bây giờ là phải chuyển đề tài khác, chứ mà có trẻ em trong đó là kể như là không làm ăn được. Vậy mà kênh YouTube của các cụ ở đây quá tuyệt vời luôn các anh chị, quá trời nhiều subscribe, mặc dù là sai nguyên tắc luôn, đỡ comment luôn các anh chị ha, đỡ comment chứng tỏ là kênh đó không thông báo cho không cách kênh đó là không thông báo cho YouTube biết là có hình ảnh trẻ em, mà không hiểu tại sao lại được bật kiếm tiền, mình cũng không hiểu sao tiền vẫn có thấy xuất hiện quảng cáo. Vậy thì rõ ràng mà kênh nó vẫn ngon lành cành đào các anh chị, quá giỏi các anh chị, quá giỏi. Hiện tại dân làm YouTube không làm được các anh chị, vậy mà ở Bồng Lai Gia làm được, học, đúng không các anh chị? Họ mà chỉ là mình cũng học á. Cho nên là cho nên bây giờ là mình thấy quá hay, cho nên là học thôi các anh chị. Những anh chị nào mà cứ muốn là không làm bổ mồ hôi, ngồi mát ăn bát vàng, tiền vẫn vô ào ào, không có nghề ngỗng gì hết, cùng với Phát Huy kiến nghị, viết đơn kiến nghị cụ phải để lại cho con cháu cuốn kinh như vậy, gọi là kinh làm tiền thời 4.0 mới được. Chào Hồ Hùng Vĩ nha. Rồi em chia sẻ với các anh chị thì em thấy nó quá hay các anh chị, em đang cố gắng đó mà làm cho nó nhẹ bớt, nghĩa là vẫn làm việc nhưng mà nhẹ bớt, nhưng mà vẫn không có thu nhập nhiều. Và khi nhìn qua cụ thì thấy quá tuyệt vời các anh chị, làm tiền không tốn một giọt mồ hôi, ngồi mát ăn bát vàng. Bây giờ không biết cái nghề, các anh chị không biết cái nghề, không biết các anh chị có biết là các cụ ở trong này, ở Bồng Lai Gia này có nghề gì không, chứ còn Phát Huy nhìn không biết là các cụ làm nghề gì hết. Nuôi cá không phải là cái nghề, chắc là nuôi cá, nghề nuôi cá bây giờ cũng đâu có nuôi cá đâu, đúng không? Đó. Vậy mà tiền thì rút ra bỏ vô rồi mất rồi tùm lum hết, mà tiền tỷ, em mất có 200-300 triệu mà em ngẩn ngơ người, sót đã gần cả năm trời. Mình làm đầu vô đầu tư mà nó bị thời các anh chị.
có 200-300 triệu thôi mà người ngẩn ngơ cả người. Còn đây mất 6 tỷ mấy rồi, còn 6 tỷ 350 triệu ra, đưa không cho người ta ăn, không thấy tiếc chút nào hả các anh chị? Quá hay, thiệt quá hay luôn các anh chị. Mất 6 tỷ mấy mà không có chuyện gì xảy ra, như không có chuyện gì xảy ra, vẫn vui vẻ, vẫn bình thường và vẫn sống ào ạt các anh chị. Đó, em lên đây em thấy vậy em chia sẻ với các anh chị. Bài học của chúng ta là muốn ngồi mát ăn bát vàng thì cứ viết đơn kiến nghị cụ mở ra, thay vì kinh Phật truyền đạo thì bây giờ là cụ truyền cho bí kíp làm kinh tế thời 4.0 thì nó sẽ thực tế hơn, đúng không? Làm kinh tế ngồi bóng mát ăn bát vàng, không cần làm gì hết. Đó, em lên thấy chia sẻ với các anh chị, biết anh chị có đồng ý không? Nếu đồng ý thì cho em cái like đi, em thấy tới 20 mấy người xem mà có 10 cái like à, buồn quá. Cho em cái like để ủng hộ để em có động lực để em viết đơn kiến nghị cụ đi. Thay vì viết nghe nói cụ đã đưa cuốn kinh là phổ độ chúng sinh á, thì thôi trước tiên cho con cháu nó được cái nồi canh nồi cháo gì đi, nó húp nó chỉ cho nó cái chiêu đó mà nó húp được. Chỉ cho nó cái chiêu nó húp được một miếng được cháo, nó tỉnh táo rồi nó học thì mới được chứ, đúng không? Mong cụ làm sao là cụ ra cái gì, cụ ra cái kinh không phải kinh thay vì Phật truyền đạo gì đó thì ra kinh là làm tiền không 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 mất công, không cần học hỏi, không cần nghề vẫn có tiền trong thời kỳ 4.0 để cho con cháu nó học với, ha, đúng không ạ? Linh do hôm nay mình có việc một chút thì mình sẽ cố gắng sẽ là livestream ở cái thời gian sớm hơn để cho mọi người cùng anh em cùng có thể có thời gian tâm sự nhiều hơn. Thôi cũng muộn rồi. Cảm ơn các anh chị đã xem cái buổi livestream của Phát Huy. Hẹn gặp lại các anh chị trong buổi chia sẻ của Phát Huy trên kênh Hello Sài Gòn. Một lần nữa xin cảm ơn và chúc các anh chị ngủ ngon.